nó khá là slow lacing, nó có cái móc khóa này, khá là chậm tăng. Rất là thơm. Và chúng ta sẽ đến với bưu phẩm thứ hai. Các bạn biết rồi không? Bưu phẩm thứ hai là cực kỳ là thích luôn này. Không phải đùa đâu. Bưu phẩm thứ hai đó chính là một con gà. Con gà này thơm mùi dâu. Biết không? Xinh xắn không? Xin chào tất cả các bạn. Các bạn thấy nó dễ thương không? Bóp cùng vào nó. Thun. Rất là thơm mùi dâu. Em này không có license. Đó, không có license đâu. Đây là hàng nhái các bạn ạ, cho nên là không có license. Mặc dù là hàng nhái cho nên là cũng rất là chậm tăng, đúng không? Cực kỳ là thích luôn. Và đây là cái bao bì của nó. Mới đầu thì nước Kissy thì phải có cái bao bì kiểu như là hoa lá cho là ở xung quanh, đúng không? Bởi vì đây là hàng nhái cho nên là không có bao bì kiểu như vậy. Em này mình mua với giá là 50.000. Các bạn thấy rõ không nào? Đó. Và tiếp theo, bưu phẩm cuối cùng là gấu banana. Ôi, em này rất là mềm các bạn. Em này thơm mùi bánh bao. Đã luôn. Đó, banana nè, cái lưỡi hồng của nó nè. Bóp. Em này không có chậm tăng đâu. Nó chỉ hơi khá chậm tăng một chút xíu thôi. Em này không chậm tăng quá. Đó. Đó. Trong 3 bưu phẩm này thì các bạn thích những cái gì thì các bạn hãy comment cho mình biết nha. Và sau đây video của mình đến đây cũng là kết thúc. Nếu các bạn thích video của mình, đừng quên tặng cho mình một cái like, subscribe và nhớ chia sẻ bạn bè. Đừng quên nhớ đăng ký nữa nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.